Ok, xin chào mọi người nhé. Mọi người đã vào hết chưa? Chắc là mình đợi thêm khoảng 1 phút nữa để các anh chị vào sơ mình có thể nghe được đầy đủ nội dung nhé. Mới còn người vào mà. Để mình sẽ đợi đến khoảng đúng 2 giờ mình sẽ bắt đầu. Dạ rồi, giờ chúng ta sẽ bắt đầu nhé. Lời nói đầu tiên thì chắc là cho Trí xin được chào mừng với tất cả các anh chị và các bạn đã có mặt tại buổi webinar với chủ đề là Mobile Advertising 101 xu hướng và thách thức tại Việt Nam. Thì trước tiên là cho phép mình được giới thiệu về nội dung của buổi hội thảo ngày hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ trao đổi và bàn luận về các xu hướng và các thách thức và các hoạt động mobile marketing tại thị trường Việt Nam. Thị trường mà được nhìn nhận rằng là có tốc độ phát triển nhanh nhất và có quy mô của ngành chỉ đứng thứ hai ở Đông Nam Á, chỉ đứng sau Indonesia. Chúng ta sẽ lần lượt thảo luận các chủ đề. Thứ nhất là về mobile romantic là gì và làm sao để đạt được sự tăng trưởng với việc ứng dụng mobile romantic advertising cho ứng dụng của mình. Tiếp theo nữa là chúng ta sẽ phân tích về media buying của các ứng dụng di động ở khu vực Đông Nam Á và có cái nhìn chuyên sâu hơn là về cách mà các doanh nghiệp hiện tại họ thiết kế và tiến hành các quảng cáo, chiến dịch quảng cáo của họ ra sao. Và cái nội dung cuối cùng chúng ta sẽ trao đổi là về iOS 14.5, đo lường cái hiệu suất của các ứng dụng với lại SK Network và hơn thế nữa. Sau cái phần trình bày của các diễn giả thì chúng ta sẽ có phần thảo luận với nhau về những câu hỏi về của thị trường hiện tại và phần Q&A. Các diễn giả hôm nay thì đầu tiên sẽ gồm có là Trí đến từ Aki, chúng ta có anh Tuấn đến từ Social Beta và anh Tuấn đến từ Asper. Chúng ta sẽ dành một ít thời gian để nghe các diễn giả giới thiệu về họ cũng như là cái công ty mà họ đang công tác nhé. Đầu tiên em xin mời anh Tuấn từ Asper. Xin chào tất cả các bạn, mình là Tuấn và hiện là Customer Success Manager Enterprise Account dành cho thị trường Việt Nam. Và Flair hiện nay với tư cách là trọng tài và nằm ở trung tâm hệ sinh thái di động với hơn là 73% market share ở toàn vùng Đông Nam Á, Thái Bình Dương, thì nó là một cái MNP lớn nhất thế giới hiện nay. Và trong khuôn khổ cái phần trình bày của mình thì Tuấn sẽ thay mặt Flair hướng dẫn về đo lường hiệu suất của SK Network với sản phẩm SK360, đo lường phân bổ dữ liệu xoay quanh quyền riêng tư của người dùng và tái định nghĩa remarketing với cái cách tiếp cận tập trung vào quyền riêng tư. Và xin hết ạ. Rất là cảm ơn anh. Tiếp theo là xin mời anh Tuấn đến từ Social Beta. Xin chào tất cả mọi người, mình là Tuấn đến từ Social Beta, mình phụ trách phát triển thị trường Việt Nam cho công ty. Thì nói sơ qua về tool Social Beta, đây là một công cụ dùng để theo dõi, tổng hợp và phân tích những dữ liệu quảng cáo, hay nói chính xác hơn là creative của những cái ứng dụng di động chạy trên những nền tảng quảng cáo toàn cầu như là Facebook, Google và các nền tảng khác. Hôm nay rất vui được đến đây để chia sẻ với các bạn một số thông tin, cụ thể là cái báo cáo về tình hình chạy quảng cáo cho các ứng dụng game di động ở Đông Nam Á trong 5 tháng đầu năm. Nào, bây giờ hãy bắt đầu buổi hội thảo của chúng ta bằng phần chia sẻ đầu tiên đến từ Trí, Agri. Mời Trí. Dạ, em rất cảm ơn anh. Trí sẽ trình bày với các bạn chủ đề là làm sao để chúng ta đạt được cái sự tăng trưởng với Programmatic Marketing. Thì trước khi mình bắt đầu thì mình cũng xin lưu ý với các anh chị và các bạn rằng là chúng ta sẽ có rất nhiều phần quà dành cho các anh chị và các bạn có sự tương tác bằng cách là đặt nhiều câu hỏi hay với lại diễn giả, và chúng ta cũng sẽ có phần câu hỏi trắc nghiệm để dành cho các bạn có nhiều cơ hội để giành được quà hơn. Thì hy vọng là mọi người sẽ tương tác nhiều hơn với lại chúng mình nhé. Hôm nay thì phần chia sẻ của Trí sẽ gồm có 5 nội dung. Chúng ta sẽ đi qua lần lượt các chủ đề như là giới thiệu rất là ngắn về Aki DSP. Chúng ta sẽ hiểu được là Programmatic Mobile Marketing là gì và hiểu được các yếu tố chính nào mà chúng ta cần nên tập trung để tối ưu để đạt được hiệu suất tốt nhất cho các chiến dịch của chúng ta. Đồng thời là các cách mà Aki cùng với các đối tác trên thị trường đang cùng nhau triển khai để có thể ngăn chặn cái việc gian lận trong quảng cáo. Chúng ta sẽ nghe một vài giới thiệu ngắn về Aki. Aki của tụi mình là một đơn vị DSP, là viết tắt cho cái từ là Demand Side Platform, tiếng Việt dịch ra là cái nền tảng dành cho bên có yêu cầu. Thì sẽ giải thích cho các bạn là DSP và ASP là gì sau những slide sau.
Dịch vụ mà Aki của tụi mình cung cấp là giúp cho khách hàng tiến hành các chiến dịch thu mua người dùng và các chiến dịch remarketing một cách với hiệu suất tốt nhất. Tụi mình cũng rất là tự hào với hơn 12 giải thưởng ở các khu vực khác nhau trên thế giới trong suốt hơn 10 năm hoạt động, và với 5 trung tâm truy xuất dữ liệu hiện đang được đặt rải rác ở các nước. Aki có thể xử lý lên đến là 4 triệu yêu cầu truy xuất mỗi giây và giúp được cho các khách hàng top đầu của chúng tôi thu về hơn là 70.000 lượt cài đặt mỗi ngày. Tại Aki thì chúng tôi kết hợp 3 yếu tố để tạo nên một chiến dịch thành công, đó là công nghệ về máy học và trí tuệ nhân tạo, kết hợp với kho dữ liệu chuyên sâu về và khả năng sáng tạo những mẫu quảng cáo hấp dẫn để tăng tương tác của người dùng. Như vậy thì cùng với 3 yếu tố chuyên sâu đó kết hợp với lại RTB bidding để giúp cho các nhà quảng cáo và các nhà phát triển ứng dụng có thể là nghiên cứu và đưa ra được những cái chiến lược chính xác dành cho ứng dụng của mình. Đây cũng có thể xem như là những yếu tố then chốt trong thời đại bùng nổ kỹ thuật số như hiện tại. Vậy thì về Programmatic Mobile Marketing sẽ là gì và nó gồm những bộ phận nào thì mình sẽ giới thiệu với các bạn sau đây. Trên biểu đồ chúng ta có thể thấy rằng là có 3 bộ phận chính là DSP, ASP và Advertising của Programmatic Advertising. Mình có thể dịch sang tiếng Việt là quảng cáo có lập trình. Vậy thì quảng cáo có lập trình là một cái phương thức quảng cáo mà tại đó hoạt động một cách tự động. Các hoạt động mua và bán inventory hoặc là tiếng Việt có nghĩa là tài nguyên quảng cáo được diễn ra một cách tự động và hiệu quả. Mua tài nguyên, cái việc mua bán tài nguyên được quyết định bởi các đấu thầu mang tên là real time bidding hay còn được gọi là đấu thầu theo thời gian thực. Thì vậy thì real time bidding là một cái hình thức mà cài đặt đấu giá, tại đó tài nguyên quảng cáo được mua và bán đồng thời trong thực hiện chỉ vỏn vẹn trong vài mili giây, và 1 mili giây thì mình có thể là nó sẽ bằng 1/1000 giây. Mỗi khi mà có người dùng truy cập vào các ứng dụng hay là các nền tảng khác thì hệ thống sẽ tính toán xem là phải hiển thị quảng cáo với người dùng đó với mức giá là bao nhiêu, tùy theo cái mức giá doanh nghiệp đó đưa ra và cái chất lượng quảng cáo của họ. Như vậy thì 3 bộ phận chính của Programmatic Marketing là DSP, ASP và Advertising được vận hành theo khung xử lý của RTV và có cái sự liên kết chặt chẽ với nhau. Ở mô hình dưới đây thì mình có thể thấy rằng là sẽ có 2 thành phần tồn tại trong thị trường, đó là bên demand và bên supply. Chúng ta có thể hiểu đơn giản đó là bên mua và bên bán. Advertising ở đây sẽ là nơi đứng giữa 2 thành phần đó và kết nối 2 bên lại với nhau. Advertising sẽ thường là một nơi trung lập được vận hành tự động theo cho phép tất cả hoạt động mua và bán diễn ra theo phương thức là RTV. Khi mà một nhà phát triển ứng dụng hay là một nhà quảng cáo ấy, họ muốn tiến hành quảng cáo với ứng dụng của họ, họ sẽ làm việc với DSP trước về các nhu cầu về KPI, mục tiêu này, chân dung người dùng là ai và ngân sách của họ là bao nhiêu. Thì từ đó DSP sẽ có đủ thông tin và điều kiện để phát thông tin yêu cầu mua tài nguyên ở AdTrend. Ở một hướng khác, khi một publisher họ sở hữu tài nguyên quảng cáo và muốn bán nó thì họ sẽ thông qua ASP để cho tiến hành các hoạt động là monetize của ứng dụng của mình. ASP tại đây sẽ giúp họ phát yêu cầu là bán tài nguyên tại AdTrend và đồng thời là AdTrend cũng sẽ vận hành theo cái việc điều phối mua và bán theo RTV. Cái mô hình trên đây thì tụi mình có thể thấy rằng là nó rất là đơn giản, tuy nhiên trong thực tế thì việc vận hành và phối hợp cái mô hình này nó sẽ phức tạp hơn rất là nhiều bởi một vài lý do cụ thể như sau. Một nhà phát hành ứng dụng vừa có thể là bên mua cũng vừa có thể là bên bán tài nguyên. Họ mua tài nguyên từ ứng dụng khác và bán tài nguyên trên ứng dụng của mình. Hoặc là một nhà phát hành có thể kết nối và bán tài nguyên của mình thông qua nhiều ASP, giống như là một nhà quảng cáo ứng dụng cũng có thể kết nối đến nhiều DSP với nhau để có thể tối đa cái hiệu suất của mình. Hay là một DSP hay là một SP cũng có thể làm việc và phục vụ cho nhiều nhà quảng cáo hoặc là nhiều nhà phát hành với nhau. Vậy thì lợi thế của Programmatic Advertising là gì mà chúng ta lại ứng dụng nó và cái chiến dịch nhiều đến như vậy? Thứ nhất là có mô hình này có khả năng nhắm mục tiêu, nhắm đến mục tiêu, có khả năng nâng cao năng lực nhắm đến nhiều mục tiêu. Khía cạnh mang tính chất cách mạng nhất của Programmatic Advertising là cho các nhà quảng cáo phân phát các quảng cáo của mình đến một đối tượng cụ thể, và các nhà quảng cáo cũng có thể xác định chính xác đối tượng nào sẽ xem quảng cáo của mình vào lúc nào, quảng cáo nào và khi nào. Cái yếu tố thứ hai là cái việc tự động hóa. Thì theo RTV, quảng cáo kỹ thuật số được mua và bán theo cách tự động trong quá trình thực hiện, và quá trình này không dựa vào bất kỳ một cái lệnh chèn thủ công hay là một cái giao dịch thủ công nào. Từ hai cái việc đó thì cho chúng ta được cái lợi thứ ba là tiết kiệm được thời gian và tiền bạc. Với Programmatic Advertising thì nhà xuất bản hoặc là nhà quảng cáo không phải thiết lập bất kỳ chiến dịch nào cả hai bên tiết kiệm được thời gian thương lượng về giá cũng như là lập trình về tất cả mọi thứ,
và tài nguyên quảng cáo thì được buôn bán trong thời gian thực. Cả hai bên về mua và bán thì có thể cùng tham gia. Cái lợi nữa là về programmatic advertising còn giúp cho nhà quảng cáo có thể áp dụng được nhiều định dạng thiết kế quảng cáo khác nhau cho chiến dịch của mình. Từ đó thì tăng được cái sự tương tác của người dùng cho đến các quảng cáo, giảm chi phí của mình và tăng hiệu quả của chiến dịch. Thì chúng ta có thể thấy là tất cả các định dạng quảng cáo đều được hỗ trợ bởi programmatic advertising, như là quảng cáo hiển thị, video, banner hay là native. Thì tại Arki thì chúng tôi cũng hỗ trợ 100% các thiết kế quảng cáo để đo lường cái hiệu suất của các thiết kế mà chúng tôi tạo ra. Từ những cái hiểu biết về mô hình và cái cách hoạt động của programmatic mobile marketing thì mình cũng sẽ chia sẻ những yếu tố nào mà các bạn cần phải chú ý để thúc đẩy tăng trưởng của mình hướng tới thành công trên thị trường toàn cầu dành cho các doanh nghiệp phát triển ứng dụng. Sẽ gồm có 4 yếu tố mà các bạn cần phải lưu ý. Thứ nhất là công nghệ về máy học và phân tích được những dữ liệu chuyên sâu. Thứ hai nữa là phạm vi tiếp cận và khả năng mở rộng trên thị trường toàn cầu. Cái thứ ba là khả năng thiết kế được các mẫu quảng cáo hấp dẫn và thu hút được người dùng. Và cuối cùng là các hoạt động về báo cáo tối ưu dựa vào những dữ liệu đã phân tích được. Chúng ta sẽ đi cụ thể sâu hơn vào từng nội dung. Đầu tiên là yếu tố về dữ liệu và mô hình máy học. Thì khi mà các bạn làm việc với các bạn muốn tối ưu chiến dịch cho ứng dụng của mình, thì các bạn làm việc với những đơn vị như là DSP hay là agency, thì các bạn nên chọn lựa những nơi có mô hình và xây dựng được mô hình máy học, hoặc là phân tích dữ liệu AI. Các thuật toán tận dụng dữ liệu lịch sử của người dùng để dự đoán các xác suất của hành vi trong tương lai. Thì các thuật toán này được xác định xem là hành động của người dùng đó có khả năng dẫn đến chuyển đổi hay không. Chuyển đổi chúng ta có hiểu là những cái hành động mua tài nguyên, mua item trong game. Thông thường thì các giá trị chuyển đổi sẽ thành hành vi mua sắm, chi tiêu trong ứng dụng hoặc là xem quảng cáo. Vậy thì các bạn để mà tận dụng được tối đa cái nguồn lực này thì các bạn sẽ thực hiện bằng cách là thứ nhất là tìm kiếm các đối tác DSP có khả năng lọc dữ liệu và sử dụng mô hình machine learning nè, hoặc là chọn đúng cái mô hình với điểm tối ưu chính xác. Điểm tối ưu ở đây có thể là về cài đặt, về mua sắm trong ứng dụng như là sự kiện mua hàng, sự kiện CPA. Điều này sẽ giúp cho các bạn mở rộng chiến dịch quảng cáo của mình, và các bạn nên trao đổi cái thông tin này rất là cụ thể với đối tác của mình trong quá trình mình chạy các chiến dịch quảng cáo. Yếu tố thứ hai là về phạm vi tiếp cận và khả năng mở rộng. Thì có rất nhiều đối tác ở trên và các định dạng quảng cáo khác nhau cho phép các nhà quảng cáo tiếp cận với nhiều mục tiêu, cho phép nhiều điểm tiếp xúc với user có tiềm năng. Tức là khi mà user trong quá trình sử dụng ứng dụng của mình, họ có thể thấy quảng cáo chúng ta ở nhiều nơi. Điều này thì cực kỳ là quan trọng trong việc tối đa hóa các nguồn lợi từ các user tiềm năng. Các bạn cần phải làm việc với các đối tác DSP có phạm vi tiếp cận toàn cầu với kinh nghiệm nhắm chọn mục tiêu đến các vùng địa lý khác nhau để đảm bảo là đủ khả năng mở rộng chiến dịch, đảm bảo rằng là các đối tác của các bạn làm việc với nhiều advertiser khác nhau để có đa dạng nguồn tài nguyên quảng cáo và để tiếp cận được nhiều mục tiêu. Và tại Arki thì chúng mình cũng rất là có lợi thế về việc này. Các trung tâm dữ liệu của tụi mình cũng thực hiện nằm rải rác khắp nơi để có thể là đạt được cái lượng mua tài nguyên để đáp ứng nhu cầu của khách hàng. Yếu tố thứ ba là việc tập trung vào sáng tạo quảng cáo. Thì tất nhiên là người dùng sẽ rất là thích những cái mẫu quảng cáo sáng tạo, hấp dẫn, lý thú và đúng với lại cái sở thích của họ. Bằng cái việc sử dụng dữ liệu lịch sử người dùng thì mình tiến hành chạy các chiến dịch quảng cáo tăng người dùng và nhắm chọn lại tùy theo mục tiêu của từng thời điểm. Cái việc mà chúng ta tiếp cận đúng đối tượng với nội dung phù hợp vào đúng thời điểm sẽ mang lại hiệu suất rất là đáng ngạc nhiên cho các bạn. Các bạn cũng nên đảm bảo rằng là các quảng cáo phân phối đến đúng đối tượng có giá trị nhất. Tức là chúng ta sẽ lọc ra được những user họ có giá trị về thời gian dài, hoặc là họ có hành vi mua sắm nhiều trong ứng dụng, thì chúng ta sẽ tập trung quảng cáo đến với họ. Trong trường hợp là chúng ta tiến hành nhiều chiến dịch tại nhiều quốc gia khác nhau, thì việc là chúng ta bản địa hóa nội dung theo như là ngôn ngữ văn hóa cho ứng dụng đó cũng sẽ giúp rất là nhiều cho việc là tăng tối ưu hiệu suất của chiến dịch. Do đó thì mọi người cũng nên phải lưu ý cái điều này. Và cuối cùng thì chúng ta cũng phải làm việc với những đối tác mà có cái sự minh bạch trong báo cáo và tối ưu hóa từ những báo cáo đó. Thì tính minh bạch trong báo cáo sẽ cung cấp cho các nhà quảng cáo tập trung vào khả năng đi sâu dữ liệu, hiệu suất, và mình có thể tối ưu hóa theo cấp độ chi tiết theo từng user. Và làm việc các bạn nên làm việc với các đối tác với cái công cụ báo cáo phù hợp, như là những thông tin chỉ số, những cái biểu đồ để có thể là đưa ra những cái báo cáo nó phù hợp và chính xác và dễ hiểu với các bạn. Dưới đây thì mình sẽ trình bày một cái
ví dụ đơn giản cho một khách hàng của Aki ở thị trường Việt Nam, khi mà chúng ta sử dụng programmatic marketing đối với họ, thì cái nhu cầu của cái đơn vị này họ muốn tìm kiếm một đối tác có chuyên môn sâu ở Đông Nam Á, cụ thể là Việt Nam, và bổ sung tăng cái tỷ lệ giữ chân người dùng của họ, đồng thời đáp ứng những KPI khác. Thì giải pháp của khi mà làm việc với khách hàng này thì chúng tôi đã phân tích cái mô hình trước đây của họ, dữ liệu trước đây của họ, để xây dựng cái mô hình quảng cáo phù hợp. Cuối cùng là kết quả thực thi đạt được là chúng ta tăng được 137% tỷ lệ giữ chân retention rate, và cái KPI đạt được đã đạt vượt quá hơn 5% mục tiêu đề ra. Về cái quy trình mà khi mà chúng ta tiến hành những cái chiến dịch đó, thì thông thường cái quy trình máy học nó sẽ chiếm dài thời gian hơn so với những cái mô hình khác, thường là sẽ là khoảng 3 tuần. Tuy nhiên đối với những cái chiến dịch khó như là về iOS 14.5 gần đây thì nó sẽ lên tới thậm chí là 8 tuần. Tuy nhiên việc mà mất thời gian như vậy cũng sẽ đảm bảo được rằng là cái chiến dịch của mình với KPI nó sẽ ổn định hơn về thời gian sau này. Thì khi mà chúng ta chạy chiến dịch, chúng ta cần phải có thời gian để thu thập dữ liệu ở thời điểm ban đầu. Kết quả mà khi mà chúng tôi chạy cho đơn vị này thì chúng tôi đã tăng được là 4 lần dung lượng cài đặt, và CPI thì giảm được 95%. Vậy thì cái nội dung cuối cùng mà mình muốn trao đổi ở đây rằng là làm sao chúng ta có thể ngăn chặn được những cái gian lận quảng cáo. Thì sẽ có ba yếu tố và 3 phương pháp để chúng ta có thể phối hợp với nhau để ngăn chặn được cái việc đó. Đầu tiên là chúng ta phải kiểm tra rất là cẩn thận các lưu lượng truy cập, kiểm tra lưu lượng truy cập từ đơn vị đối tác như là Aki, và tại Aki thì chúng tôi có một nhóm chuyên theo dõi và chủ động gắn cờ bất kỳ cái cài đặt bất thường nào từ user. Thứ hai nữa là các bạn có thể là xác thực gian lận của bên thứ ba bằng cách sử dụng những nền tảng MMP khác nhau. Hiện tại trên thị trường thì rất là nhiều đơn vị mình có cung cấp những dịch vụ này. Và cuối cùng là chúng ta có thể là xác thực được cái lưu lượng nội bộ. Việc xác thực lưu lượng nội bộ này thì có thể dựa vào những team trong nhà để ngăn chặn những cái lưu lượng truy cập một cách bất ngờ và đáng khả nghi. Vậy thì khi mà có một cái gian lận báo cáo về gian lận xảy ra, thì chúng tôi phải ngồi lại với nhau và giải quyết là xem là cái đó có thực sự là một cái gian lận hay không. Thì chúng tôi khuyên là các bạn nên xem xét một cách toàn diện và làm việc với ba bên như là chúng ta có thể thấy ở đây gồm team trong nhà, team đối tác và một cái bên thứ ba, để làm sao đó đưa ra một cái giải pháp và quyết định nó phù hợp. Điều này thì thường sẽ chiếm nhiều thời gian hơn và không phổ biến hiện tại, nhưng đây là cách tốt nhất để chúng ta có thể ngăn chặn được gian lận trong quảng cáo. Vậy thì để mà mình chốt lại câu chuyện là để có một chiến dịch thành công thì các bạn cần nên chú ý và làm việc với những đối tác như thế nào. Thứ nhất là có được khả năng tiếp cận và mở rộng. Thứ hai đó là xây dựng thuật toán mô hình máy học và tận dụng được dữ liệu quảng cáo, phát triển được các và tối ưu được các mẫu sáng tạo quảng cáo, nghiêm túc minh bạch trong việc báo cáo và bảo mật dữ liệu, đồng thời là cái tính support của đơn vị đó cũng sẽ phải liên tục và có sự uy tín. Vâng, đó là cái phần giới thiệu của Trí. Thì rất là cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Mình xin nhắc lại trong suốt quá trình mà mình trình bày và diễn ra hội thảo thì chúng ta sẽ có rất nhiều phần quà để dành cho các bạn đặt những câu hỏi hay, hoặc là những các bạn trả lời những câu hỏi trắc nghiệm của chúng tôi. Thì không biết là bây giờ mình sẽ đến với lại câu hỏi trắc nghiệm đầu tiên, thì không biết là mọi người đã sẵn sàng chưa? Mình sẽ có 1 phút cho câu hỏi này nhé. Thì khi mà các bạn trả lời thì các bạn vui lòng comment ở phần chat với nội dung là câu trả lời của các bạn, tên và địa chỉ email, để chúng tôi có thể là chọn ra được 5 bạn có câu trả lời chính xác nhất và ở phần quà các bạn nhé. Mọi người sẵn sàng nhé. Câu hỏi đây. Câu hỏi đặt ra là có bao nhiêu phần trăm dân số của Việt Nam sở hữu smartphone? Dữ liệu này chúng tôi sẽ lấy từ website là Data Reporter. Đáp án đầu tiên là A 92.5%, đáp án thứ hai là B 96,9%, đáp án C 97,6% và đáp án D 90.2%. Dạ vâng, xin mọi người hãy comment ở phần comment nhé. Không biết là hai anh diễn giả của chúng ta thì có ý kiến gì cho câu hỏi này không ạ? Mình thì 97.6%. Dạ, cảm ơn anh.
Mình cũng đang chọn đáp án C. Dạ, okay. Mọi người ơi, chúng ta sẽ có 1 phút cho câu hỏi này nhé. Mình xin nhắc lại câu hỏi là có bao nhiêu phần trăm dân số của Việt Nam sở hữu smartphone? A là 92,5%, B là 96,9%, C là 97,6% và D là 90,2%. Rồi, ok, xin cảm ơn các bạn. Câu trả lời chính xác của chúng ta là đáp án B, 96,9%. Xin chúc mừng các bạn đã có câu trả lời chính xác, và chúng tôi sẽ chọn ra 5 bạn có đáp án đúng và chính xác nhất để gửi phần quà đến cho mọi người. Thì sau đây là xin mời phần chia sẻ đến từ anh Tuấn từ Social Beta. Dạ vâng, xin cảm ơn anh. Cảm ơn phần chia sẻ của Chí, rất nhiều thông tin hữu ích. Rồi, xin chào tất cả các bạn. Mình xin giới thiệu lại, mình là Tuấn đến từ Social Beta. Như đã nói ở phần giới thiệu bên trên, phần chia sẻ hôm nay của Social Beta sẽ là một bài phân tích về các đặc điểm của Creative hay cách chạy quảng cáo cho những ứng dụng di động về game ở thị trường Đông Nam Á trong 5 tháng đầu năm. Phần chia sẻ của mình sẽ bao gồm 3 nội dung chính. Nội dung thứ nhất sẽ là tổng quan về việc chạy quảng cáo game di động ở Đông Nam Á trong 5 tháng đầu năm. Phần thứ hai là sẽ điểm qua về các game nổi bật đang chạy quảng cáo ở Việt Nam. Phần cuối cùng sẽ là phân tích đặc điểm của những mẫu quảng cáo chạy cho các thể loại game phổ biến nhất. Bây giờ trước khi bắt đầu về phần nội dung chính, mình cũng muốn điểm sơ qua về tổng quan về các việc quảng cáo các ứng dụng di động ở Đông Nam Á trong 5 tháng đầu năm. Như các bạn cũng thấy trên biểu đồ, theo số liệu của Social Beta thì có khoảng 23.000 ứng dụng quảng cáo, được chạy quảng cáo trong 5 tháng đầu năm, được phân bổ như sau: 40% là các ứng dụng game và 60% là các ứng dụng nền game. Nhưng ở Việt Nam các bạn có thể thấy tỷ lệ giữa game và nền game thì không khác biệt quá lớn, như game là 49% và nền game là 51%, chứng minh rằng thị trường ứng dụng game di động ở Việt Nam màu mỡ hơn và có tốc độ phát triển nhanh hơn so với mặt bằng chung ở Đông Nam Á. Nào, bây giờ hãy đến nội dung chính. Phần thứ nhất đó là tổng quan về việc chạy quảng cáo game di động ở Đông Nam Á từ tháng 1 đến tháng 5. Thì cái dữ liệu này được lấy từ công cụ Social Beta cho 6 quốc gia là Việt Nam, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore và Việt Nam. Đầu tiên hãy nhìn một cách tổng quan về số lượng game và số lượng mẫu quảng cáo hay gọi là creative chạy trên các nền tảng quảng cáo trong 5 tháng đầu năm. Ta có thể thấy được 5 tháng đầu năm nay 2021, tổng số lượng game chạy là 9.500, ghi nhận một mức giảm khoảng 24% so với cùng kỳ năm ngoái ở mức 12.000 game. Sự sụt giảm này có thể đến từ nguyên nhân, nhưng ba nguyên nhân chủ yếu là tình hình dịch bệnh diễn ra phức tạp, có nhiều nhà phát hành hoặc là studio có tiềm lực chưa đủ mạnh để bị loại thải khỏi thị trường. Nguyên nhân thứ hai có thể đến từ việc sự sát hạch, yêu cầu gắt gao hơn của App Store và CH Play cho các app để lên hai cái nền tảng này. Nguyên nhân cuối cùng là đến từ người tiêu dùng. Người tiêu dùng chúng ta ngày càng có yêu cầu cao hơn về tính thẩm mỹ, về nội dung và chất lượng của game, nên các nhà phát hành, các studio họ phải bỏ công sức nhiều hơn, dẫn đến số lượng game giảm. Nhưng về các mẫu quảng cáo hay gọi là creative, ta ghi nhận một số lượng tăng rất là đáng nể, 260%, từ mức 2 triệu trong 5 tháng đầu năm 2020 lên mức 7 triệu của 5 tháng đầu năm nay. Mức tăng này cho thấy các nhà quảng cáo, các công ty phát hành, các studio sẵn sàng đầu tư nhiều hơn cho chiến dịch quảng cáo của mình để đưa con game, đưa cái app của mình đến sâu hơn đối với các khách hàng mục tiêu và đảm bảo tính thành công của con game, dẫn đến tính cạnh tranh ngày càng gắt gao trên thị trường quảng cáo game di động và tầm quan trọng của những nội dung của cái creative hay nội dung mẫu quảng cáo ngày càng được nâng lên. Tiếp theo hãy cùng xem xét một cách cụ thể hơn về số lượng game và số lượng mẫu quảng cáo được chạy trung bình mỗi ngày. Ở đây có thể thấy từ đầu tháng 1 đến tháng 5 năm 2021, theo số liệu của Social Beta thì trung bình mỗi ngày có khoảng 850 game chạy quảng cáo và khoảng 500.000 creative được chạy, với cao điểm là đợt cuối tháng 3 cao nhất là 884 game và khoảng 550.000.
mẫu quảng cáo được chạy, xu hướng giảm dần từ cuối tháng 5. Đây cũng là một xu hướng dễ hiểu, bởi vì đây là một khoảng đệm để các nhà phát hành, các studio tung ra những con game đinh của mình cho mùa hè. Bây giờ hãy đổi một góc nhìn, phân tích kỹ hơn về từng quốc gia cụ thể. Như đã nói, Social Beta phân tích số liệu trên 6 quốc gia, đó là Mã Lai, Thái Lan, Indonesia, Philippines, Singapore và Việt Nam. Ta có thể thấy được trên biểu đồ này, Mã Lai, Thái Lan, Indonesia là 3 quốc gia đứng đầu về số lượng game được chạy quảng cáo cùng với số lượng mẫu quảng cáo được chạy. Indonesia thì do quy mô thị trường họ lớn, dân số lớn nhất Đông Nam Á, thì đây là điều khá dễ hiểu. Mã Lai và Thái Lan là hai thị trường dạng phát triển bậc nhất với quy mô dân số cũng khá lớn, vì vậy họ nằm trong top đầu. Theo sau là Philippines, Singapore và Việt Nam. Ngoài ra, nói về game, ta có rất nhiều thể loại. Khi phân tích, ta có thể xem xét số lượng chạy quảng cáo theo từng thể loại game. Ở đây ta thấy game casual cũng như các khu vực khác trên thế giới, game casual đứng đầu, chiếm 18.08% tỷ trọng. Do game casual là những game đơn giản, số lượng rất nhiều nên nó luôn nằm trong top 1, nó luôn nằm ở vị trí đầu tiên trong tất cả bảng xếp hạng của các khu vực về số lượng chạy quảng cáo. Nhưng ở Đông Nam Á có một đặc điểm rất là thú vị so với những khu vực khác, đó là game RPG hay còn gọi là nhập vai đứng vị trí thứ hai với tỷ trọng là 14.71%. Ở khu vực khác, game RPG thường chỉ đứng vị trí thứ 5 hoặc thứ 6. Nguyên do có thể là thị hiếu của các gamer ở thị trường Đông Nam Á, họ rất là yêu thích game nhập vai và muốn trải nghiệm, muốn thử sức mình với cái dòng game này. Hãy đổi một góc nhìn khác vào cái biểu đồ kế bên, ta có thể thấy được là lượng mẫu quảng cáo trung bình cho từng thể loại game. Ở đây thì game chiến thuật strategy đứng đầu, trung bình mỗi con game chiến thuật thì sẽ tiêu tốn khoảng hơn 1.200 mẫu quảng cáo, cho thấy mức độ cạnh tranh của việc quảng cáo trong dòng game này đòi hỏi rất nhiều mẫu quảng cáo mới, ý tưởng mới để có thể thu hút và giữ chân người sử dụng. Cuối cùng trong phần số 1, ta sẽ xem xét xu hướng chi phí quảng cáo. Ở đây Social Beta đã lấy số liệu từ Facebook từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021 với 3 tiêu chí chính là CPC, cost per click, CPM, cost per impression và CTR, cost to rate. Ở đây CPC trung bình là 0.31 với biên độ biến động không cao trong suốt 5 tháng. CPM trung bình là 2.26 đô, nhưng mà biến động rất là cao. Cao điểm là vào nửa cuối tháng 2 và đầu tháng 4, dẫn đến CTR có độ biến động rất là cao, nhưng trung bình là khoảng 1.65%. Bây giờ hãy cùng xem xét đến thị trường Việt Nam. Hãy cùng điểm qua những con game đã nổi bật được chạy quảng cáo trong Việt Nam trong 5 tháng đầu năm. Số liệu này được lấy từ công cụ Social Beta và được sắp xếp theo số lượng mẫu quảng cáo của từng con game trên hai nền tảng là iOS và Android. Như các bạn có thể thấy, trong 10 vị trí đầu tiên có đến 7 vị trí là những con game đến từ Trung Quốc, như là Idle Arc là game casual, Rise of Kingdom game chiến thuật, Ta là quan lão gia game nhập vai quan đấu, và vị trí cuối cùng là Idle Island game casual. Từ đây có thể thấy được thứ nhất là tiềm lực tài chính của các đơn vị Trung Quốc họ rất mạnh và chạy quảng cáo liên tục cho các con game của mình. Thứ hai là mức độ đón nhận và sự ảnh hưởng của các nhà sản xuất Trung Quốc, không chỉ ở Việt Nam nói riêng mà Đông Nam Á nói chung. Bây giờ hãy cùng xem xét một con game cụ thể. Mình tin con game này rất là quen thuộc với tất cả mọi người, cho dù chưa chơi game này nhưng ta đã từng ít nhất một lần thấy được mẫu quảng cáo của nó trên Facebook Newsfeed hoặc những nền tảng quảng cáo khác. Ta là quan lão gia. Đây là một con game của Trung Quốc, cụ thể là công ty Jianghu Interactive đến từ Thẩm Quyến. Con game này là game nhập vai quan đấu, được phát hành vào hơn 2 năm trước, được chạy quảng cáo khoảng 700 ngày trên các nền tảng lớn và đã rất thành công không chỉ ở Việt Nam mà còn cả các quốc gia khác ở Đông Nam Á. Phân tích kỹ hơn về cách chạy quảng cáo của con game này, ta có thể thấy được con game này chạy quảng cáo trên 4 nền tảng chủ yếu, đó là Facebook, Audience Network, Messenger và Instagram. Về tỷ trọng thì trên 4 nền tảng này số lượng creative chạy cho con game này tương đương nhau. Facebook nhỉnh hơn một tí ở mức 28%, còn lại 3 nền tảng khác ở mức từ 20 đến 25%.
nhưng mà đỉnh điểm chạy quảng cáo là đầu tháng 3 là có xu hướng giảm dần cho đến cuối tháng 5 như đã phân tích xu hướng chung ở khu vực Đông Nam Á ở phía trên. Bây giờ chúng ta hãy cùng xem xét cụ thể những cái mẫu creative nào làm nên thành công cho việc chạy quảng cáo của con game ta là Quan Lão Gia này. Thứ nhất là creative theo kiểu tình tiết. Tình tiết ở đây là những video thường sẽ thể hiện cách chơi, những sự lựa chọn thực tế diễn ra trong game để người xem có thể trải nghiệm những gì diễn ra trong game, từ đó kích thích sự tò mò của họ. Ngoài ra những creative dạng này thường sẽ có những hành động lựa chọn có hoặc không, hoặc là hướng nào dẫn đến những sự chuyển đổi cụ thể mà nhà quảng cáo mong muốn, đó là tải game và cài đặt. Và các bạn xem thử. Đấy, đây là lựa chọn bậc thăng quan đó của con game này. Những cái thể loại creative thứ hai đó là những creative có cốt truyện vui nhộn gắn liền với đời sống. Những creative này tăng cao độ nhận dạng của game, giúp cho game có tính lan phủ sóng nhiều hơn trong cuộc sống đời thực, từ đó dẫn đến việc hiếu kỳ và dẫn đến những hành động chuyển đổi như là tải game chơi thử. Các bạn xem thử. Vụ gì? Bà chủ, sao lại mất mạng rồi? Bây giờ tôi không chỉ ngắt mạng của cậu, 246 ngắt mạng hoàn toàn, 357 ngắt mạng tùy theo tâm trạng. Thế nào? Được lắm, không có tiền trả tiền nhà nhưng lại có tiền để chơi game hả? Chơi game này có cần tiền đâu, cứ phá án thì có thể thăng quan. Ngoài ra các bạn có thể thấy ngoài những tình tiết vui nhộn, người ta cũng có lồng ghép vào những cái đặc điểm, những cái yếu tố thu hút của game này, như ở đây là game miễn phí. Thứ ba là những creative nhắm đến những khách hàng mục tiêu. Ở đây khách hàng mục tiêu của game này là những bạn nam, vì vậy khi sử dụng quảng cáo thì ta nhắm đến sử dụng những đối tượng là các mỹ nhân. Đây cũng là điều dễ hiểu. Tiếp theo là cũng đến với phần chia sẻ cụ thể hơn về các loại creative nổi bật của các dòng game cụ thể. Ở đây Social Beta xin chia sẻ về 3 dòng game mà chiếm lĩnh thị trường ở Việt Nam, đó là dòng nhập vai, dòng chiến thuật và dòng casual. Bắt đầu bằng dòng nhập vai. Mọi người rất quen thuộc với dòng nhập vai này, thì thực tế những cái creative, những cái mẫu quảng cáo để quảng cáo cho game nhập vai thường là những video thể hiện những cái đặc điểm, những nét đặc trưng, những cái hay nhất của con game, như là kỹ xảo, đồ họa, những hình ảnh chiến đấu, hệ thống nhân vật và các skill của nhân vật như thế nào, giúp người xem có thể cảm nhận được một cách ban đầu cảm nhận được về con game và dẫn đến sự hiếu kỳ và hành động chuyển đổi như là chơi game. Mà các bạn xem thử, ở đây Social Beta lấy một ví dụ là game Thiên Long Kiếm. Đây là một con game mang phong cách tiên hiệp của Gamota, đã phát hành khoảng hơn 1 tháng trước. Tiếp theo xin hãy đến với các điểm nổi bật của creative dành cho game chiến thuật strategy. Game chiến thuật nói ra thì thực tế ra nó cũng hơi khô khan vì phải suy nghĩ cách như thế này, cách như thế kia, nên là những cái mẫu quảng cáo cho game này thường sẽ lồng ghép những tình tiết vui nhộn, hài hước và có gắn với lại các hoạt động thực tế trong game để tăng tính thu hút cho cái quảng cáo. Ở đây mình sẽ phân tích game Rise of Kingdom, game chiến thuật của Trung Quốc và đã có thành tích khá tốt ở Việt Nam, luôn nằm trong top 5 trong danh sách doanh thu trên App Store. Creative này thì sử dụng cốt truyện khá là vui nhộn, một nam giả nữ để thu hút hai anh hàng xóm và lừa lấy tiền và nhân lực của hai anh hàng xóm. Chào các anh, em là Saka, em mới đến đây, rất vui được gặp hai anh. Khi nào em mới có được một lâu đài nguyên nga như hai anh? Các anh có vàng, thật là hấp dẫn, các anh giỏi quá, có tài nguyên, em có thể nâng cấp thành lâu đài, các anh ngọt ngào ghê. Lâu đài của em hết chỗ rồi, đừng gửi nữa. Hôm nay đền rộn hạt đấy, sao ra này tốn công hơn cơ. Thú vị phải không các bạn? Và cuối cùng mình xin chia sẻ về game casual. Đây là dòng game khá phổ biến mà ai cũng đã từng chơi qua. Thực ra những dòng game casual này thường rất là đơn giản, cách chơi cũng dễ.
nên việc quảng cáo cho nó cũng khá là khó. Làm sao để thu hút được người chơi, tạo sự tò mò. Vì vậy các creative thuộc loại thất bại thường hay được sử dụng. Chúng ta thường thấy những cái mẫu quảng cáo chơi game mà người chơi thất bại trong việc hành động. Những cái sự thất bại đó đã kích thích người xem dẫn đến một hành động là chuyển đổi, là chơi thử, tải game chơi thử để chứng minh là mình giỏi hơn cái người đang trong clip này. Ở đây mình chọn một ví dụ là game Cao Master. Con game này cũng khá mới và hiện tại đang nằm trong top 10 của CH Play Việt Nam. Các bạn xem qua. Rồi, thất bại, các bạn thấy đó. Cái rễ thất bại này rất là phổ biến cho các game casual, mọi người đều có thể thấy khi lướt Facebook. Về nội dung chính của phần chia sẻ mình đến đây là hết, thì mình cũng dành một ít thời gian để chia sẻ thêm về công cụ Social Beta. Như đã trình bày, Social Beta là một công cụ để tổng hợp và phân tích những cái creative, những mẫu quảng cáo cho các ứng dụng di động. Ở đây cụ thể là game, thì với Social Beta mình có thể nắm bắt được những cái creative, những cái chất liệu sáng tạo, hiểu biết thêm về cái chiến lược marketing của đối thủ. Cùng với đó là nghiên cứu sản phẩm mới và nắm bắt động thái thị trường. Tất cả những thông tin đó sẽ giúp mình thiết kế một cái chiến dịch marketing hiệu quả cho sản phẩm của công ty. Với những ưu thế như là hơn 1 tỷ dữ liệu quảng cáo do được phát hành từ năm 2016 với mức cập nhật hàng ngày, hơn 1 triệu bản cập nhật mỗi ngày, bao phủ 5.1 triệu nhà quảng cáo trên 62 quốc gia và 70 kênh quảng cáo trên toàn thế giới. Social Beta cung cấp những cái phân tích chuyên sâu đa chiều giúp cho các bạn làm chủ được chiến dịch marketing và giảm thiểu được chi phí. Cuối cùng như đã chia sẻ, Social Beta bao phủ 70 network trên toàn thế giới. Đây là bản global, có những network rất là phổ biến như Facebook, Google, Yahoo, Unity, Bungle. Ngoài ra có những network nội địa hóa của Nhật Bản và Hàn Quốc. Song song đó, Social Beta có bản Trung Quốc, bao gồm những network nội địa của Trung Quốc như là Tencent, Baidu, Alibaba, TikTok, vân vân. Vì những tính năng như vậy, Social Beta hiện đã có rất nhiều đối tác toàn cầu, không chỉ ở Trung Quốc mà ở toàn cầu. Ở Việt Nam, VNG, FinTab, Soha Game đã tin tưởng sử dụng Social Beta để hỗ trợ chiến dịch quảng cáo cho các con game của họ. Phần chia sẻ của mình đến đây là hết. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn có câu hỏi gì xin đặt ở phần Q&A, chúng mình sẽ có rất nhiều phần quà cho các bạn. Cảm ơn. Bây giờ xin mời phần trình bày của anh Tuấn bên AdFlyer. Dạ vâng, rất là cảm ơn phần trình bày rất là thú vị và nhiều thông tin từ anh Tuấn. Thì em đặc biệt thích là những cái ví dụ về quảng cáo của mình. Hiện tại thì chúng ta nhận được rất là nhiều câu hỏi đến từ các bạn, thì các bạn cứ mạnh dạn đặt câu hỏi, chúng ta sẽ cố gắng là giải đáp hết cho tất cả các bạn ở phần Q&A nhé. Rồi em xin mời anh Tuấn từ AdFlyer ạ. Không biết là mic bên anh Tuấn anh có mở chưa anh ạ? Sorry, ok anh mở rồi. Dạ vâng. Ok. Dạ em mời anh ạ. Và xin cảm ơn Trí và Tuấn về cái phần chia sẻ của mình. Thì Tuấn xin phép được bắt đầu. Như các bạn đã biết thì cái hệ sinh thái di động đã không ngừng biến chuyển, và trong 2 thập kỷ qua thì cái ngành di động đã có những cái tiến hóa rất là đáng kể. Và tất nhiên là một nhà quảng cáo di động thì chúng ta không thể bỏ qua những cái thay đổi từ 2 ông lớn là Android và iOS. Và trong 3 năm qua thì chúng ta cũng có những cái chứng kiến về cái tốc độ thay đổi thần tốc này, và đáng chú ý nhất là cái sự gia tăng về quyền riêng tư và cái cách mà người dùng muốn chia sẻ dữ liệu của mình. Và đặc biệt là gần đây
những cái thay đổi về quyền riêng tư của người dùng ở trên iOS 14 đã làm biến đổi cái cục diện toàn ngành quảng cáo di động. Và tuy phải đối mặt với những cái thay đổi lớn này thì chúng ta không thể phủ nhận rằng cái ngành quảng cáo nó đang bùng nổ. Vậy thì cái câu hỏi ở đây là iOS 14 đang tự mình làm khác đi, hay cái sự kiện này đang đánh dấu cho một cái thay đổi lớn hơn mà chúng ta sẽ phải đối mặt và chinh phục? Thứ nhất, trong khi nhiều nhà quảng cáo thì lo ngại rằng Apple họ sẽ hạn chế cái khuôn khổ và quyền hành của họ trên các nền tảng như là Facebook, và nhiều người thì cho rằng đây là một cái thiệt hại lớn cho cái kỹ thuật quảng cáo, nghiên cứu hành vi khách hàng. Và cái thay đổi lớn này nó sẽ ảnh hưởng đến cả một cái hệ sinh thái di động, đặc biệt là trên iOS, và cả những người dùng Facebook, và đặc biệt là những người mà sử dụng Facebook như là phương thức quảng cáo chính. Tuy nhiên, đối với nhiều người khác thì cái phương pháp đo lường hành vi trở nên ít chi tiết hơn lại là một cái điều tốt, và họ tin rằng những cái thay đổi của IDFA sẽ bắt buộc các nhà quảng cáo phải cải tiến cái phương pháp và cố gắng tiếp cận với nhiều nguồn dữ liệu hơn để theo dõi hành vi của người dùng, mà không phải phụ thuộc vào một cái nền tảng nào đó nhất định. Và trong phần trình bày ngày hôm nay thì Tuấn sẽ thay mặt F-Player đi qua hai phần chính. Thứ nhất đó là tác động của iOS 14, và ở phần này thì Tuấn sẽ bàn về các tác động cụ thể của iOS 14 lên người dùng và nhà quảng cáo. Đồng thời iOS 14 sẽ tác động lên cách mà chúng ta đo lường hiệu quả chiến dịch như thế nào. Phần thứ hai của ngày hôm nay thì Tuấn sẽ thảo luận về mô hình phân bổ đề cao quyền riêng tư của người dùng, các giải pháp SK Network đổi mới của F-Player và các chiến thuật chuyển đổi người dùng từ web sang app. Và sự thay đổi nào thì cũng có hai mặt của nó, và iOS 14 không phải là một cái trường hợp ngoại lệ. Và ta hãy nhìn vào hai mặt đối lập của cái sự kiện này để có cái nhìn cụ thể hơn về tác động của iOS 14. Một bên là người dùng được đảm bảo cái quyền riêng tư cao hơn, còn một bên là tương lai phức tạp hơn cho các nhà quảng cáo với những thách thức lớn và hạn chế trong việc đánh giá kênh di động cũng như công tác quảng cáo mục tiêu. Và như chúng ta đã thấy thì trong quá khứ, bất kỳ cái xu hướng và quyền riêng tư nào thường luôn đi kèm với những cái tiến bộ trong sự phức tạp về dữ liệu. Và đối với người dùng thì có 3 điểm chính. Apple là luôn muốn đề cao cái chính sách, cái phương châm của mình là cái điều gì xảy ra trên iPhone của bạn thì nó sẽ ở yên trên iPhone. Và một cái điểm thứ hai đó là cái việc xử lý dữ liệu của người dùng phải được hoàn toàn minh bạch, và mỗi ứng dụng đều được quyền yêu cầu cung cấp chi tiết các loại dữ liệu thu thập và chia sẻ để người dùng họ tự đưa ra cái quyết định về cái việc sử dụng thông tin của họ. Và thứ ba đó là cái việc chọn tham gia theo dõi trên web và ứng dụng. Người dùng có thể chọn quyền và thời điểm cho phép nhà phát triển ứng dụng truy cập IDFA hay còn gọi là ID quảng cáo và chia sẻ IDFA của họ trên các ứng dụng hoặc các bên thứ ba. Còn đối với các nhà quảng cáo thì IDFA tất nhiên là nó sẽ trở nên lỗi thời. Cái cửa sổ nhắc các quyền chia sẻ IDFA hay còn gọi là ATT prompt sẽ hiển thị và làm gia tăng cái tỷ lệ từ chối. Đặc biệt là nó làm cho các nhà quảng cáo không thu thập được cái dữ liệu này, và các thông tin có được từ SK Network cũng sẽ rất là giới hạn. Các giải pháp của Apple cho phân bổ xác định dưới cái khuôn khổ của SK Network thì rất là hạn chế mà cũng phức tạp, và làm cho cái việc đo lường cái giá trị lifetime value của người dùng gặp nhiều khó khăn. Và cái tỷ lệ giữ chân người dùng cũng như hành vi của người dùng cũng cần phải tốn rất nhiều công sức hơn trước để tính toán và nắm bắt một cách cụ thể. Thứ ba là cái việc kiếm tiền trong app nó cũng rất là khó khăn, đặc biệt là khi mà mình mất đi dữ liệu nhắm vào người dùng thì nó sẽ làm giảm cái giá trị của quảng cáo, nó tạo thêm nhiều cái áp lực cho cái nền kinh tế của cái hệ sinh thái quảng cáo qua ứng dụng, và nghiêm trọng không kém là cái trải nghiệm của người dùng họ bị gián đoạn, đặc biệt là các phương pháp tiếp thị lại và defer deep link hay gọi là và defer deep link bị ảnh hưởng nặng nề bởi tình trạng mất số nhận dạng cố định. Nó làm gián đoạn luôn người dùng và làm tổn hại nghiêm trọng cái trải nghiệm của người dùng. Tiếp đến thì chúng ta sẽ bàn về các tác động của iOS lên cách của iOS 14 lên cách mà nhà quảng cáo đo lường hiệu quả chiến dịch. Thì trước hết chúng ta biết là phân bổ sẽ thay đổi về cơ bản,
toàn bộ tất cả cái cách mà nhà quảng cáo, ad network hay là MMB nghĩ về phân bổ sẽ phải thay đổi và thích ứng với một cách tiếp cận riêng tư hơn và tổng hợp hơn. Thứ hai là cái việc tạo nhóm đối tượng hay còn gọi là audience và cái công tác tiếp thị lại sẽ bị giới hạn và chỉ dành cho các đối tượng cấp phép theo dõi, mà phải nói là rất ít. Do đó cái công tác tiếp thị lại cũng phải cần được tái thiết kế, vì các giải pháp hiện tại đang phụ thuộc phần lớn vào IDFA. Và cuối cùng là vì liên kết sau dạng trì hoãn hay còn gọi là deferred link sẽ phải phụ thuộc vào mô hình xác suất và nhiều trải nghiệm của người dùng, tất nhiên sẽ bị gián đoạn. Và để xác thực những cái thay đổi này thì F-Layer đã hợp tác với Hiệp hội Tiếp thị di động để khảo sát các thành viên của họ về những cái phương pháp mà họ sẽ làm để giảm thiểu tác động của iOS 14. Thì cho đến gần đây, phần lớn các nhà tiếp thị vẫn còn rất là quan ngại về cái tình trạng này, đặc biệt là các câu trả lời cho câu hỏi được khảo sát thì rất đa dạng, và hầu hết mọi người đều cho biết là họ sẽ sẵn sàng đầu tư vào các phương pháp thay thế để đo lường phân bổ, cũng như đầu tư vào các giải pháp nội bộ, và tất nhiên là không còn cách nào khác thì họ phải sử dụng SK Network, cũng là một cái giải pháp của Apple đưa ra. Nhưng dù gì đi nữa thì cái việc thực thi các quy định về quyền riêng tư của iOS là rõ ràng phải có, và nếu bạn chưa làm thì bây giờ là lúc để mà bạn suy nghĩ lại về cái chiến lược của mình. Và ở phần thứ hai thì Tuấn xin bàn về những cái giải pháp của F-Layer. Thứ nhất là phân bổ tập trung quyền riêng tư, thứ hai là các giải pháp cải tiến cho SK Network, và thứ ba là tiếp thị lại. Và ở giải pháp SK Network của Apple thì chúng ta biết rõ là người dùng đến từ đâu nhờ mô hình phân bổ xác định. Tuy nhiên chúng ta không thể có đầy đủ thông tin lifetime value của người dùng, cũng như kiểm soát khi nào và bằng cách nào mà bạn nhận được postback từ SK Network. Cái mà F-Layer làm là xây dựng một cái sản phẩm để giải quyết các vấn đề đó. Thì F-Layer là MMB duy nhất cung cấp phân bổ thống nhất cho thời đại thông tin bảo mật, và hiện giờ thì chúng tôi đang giải quyết vấn đề này dựa trên nhiều cái góc độ, đặc biệt là cung cấp phân bổ tập trung và quyền riêng tư cùng với cái SDK đầu tiên trong toàn ngành hỗ trợ cho SK Network. Đồng thời nó sẽ bổ sung thêm giải pháp phân bổ tổng hợp hay còn gọi là aggregated level cùng các sản phẩm phụ trợ để đo lường chi tiết, cũng như đo lường luồng người dùng từ web sang app thông qua deep linking. Và trước hết là cái giải pháp này có mô hình phân bổ đảm bảo quyền riêng tư và tuân thủ các nguyên tắc và chính sách chặt chẽ của SK Network. Và với SK Network của Apple thì hiện giờ nhà quảng cáo chỉ có thể đo từ app sang app, nhưng cái giải pháp của F-Layer thì sẽ có thể phân bổ chính xác người dùng từ web sang app, và đặc biệt là các kênh in-house hay còn gọi là Omnidia. Ngoài ra nó sẽ có thêm các tính năng bổ sung để đảm bảo đáp ứng nhu cầu của nhiều cái use case khác nhau xoay quanh SK Network. Trước hết Tuấn sẽ được giải thích về phân bổ tập trung quyền riêng tư. Thì cái đặc điểm quan trọng nhất của iOS 14 và cửa sổ xin cấp quyền theo dõi là chúng ta muốn người dùng biết chính xác thông tin cần theo dõi và đo lường từ thiết bị của người dùng. Và cái SDK của F-Layer là 100% đảm bảo quyền riêng tư của người dùng. Thứ hai là F-Layer đảm bảo nhà quảng cáo có được dữ liệu thô chính xác và tuân thủ theo các chính sách cũng như nguyên tắc rất là chặt chẽ của Apple. Thứ ba là hỗ trợ định dạng cái cửa sổ cấp quyền ATT. Và trước khi iOS 14 chính thức được tung ra thì chắc chắn mọi người còn nhớ về cái tính năng LAT hay còn gọi là Limited App Tracking ở trên thiết bị của người dùng, là người dùng họ tự chỉnh trong cái phần Device Setting. Thật ra cái tính năng này cũng không khác gì cái cửa sổ ATT khi mà người dùng từ chối cấp quyền, và F-Layer với 9 năm kinh nghiệm đã phát triển cái mô hình phân bổ xác suất của mình, nên các nhà quảng cáo có thể hoàn toàn tin tưởng vào cái khả năng của F-Layer khi phát triển các mô hình phân bổ xoay quanh bảo mật của người dùng. Đồng thời với cái cơ sở dữ liệu lớn nhất thế giới hiện nay, có trên 90% thiết bị của người dùng trên toàn cầu, thì F-Layer có rất nhiều lợi thế trong việc phát triển thuật toán và hoàn chỉnh máy học. Cũng như các bạn đã biết là không những Big Data mà Right Data cũng đóng một phần rất lớn cho cái công tác này. Thì SK Network chỉ là một phần của bài toán.
giải pháp phân bổ quyền riêng tư của Flyer cho bạn một cái nhìn sâu sắc và toàn diện hơn về cái phương diện phân bổ, và trên hết là Flyer đã để cho nhà quảng cáo là cái người cầm trịch quyết định dữ liệu gì cần được đo đạc và được chia sẻ như thế nào với đối tác chạy quảng cáo để nhằm đảm bảo cái quyền riêng tư cao nhất, cũng như là cái khả năng đo lường cái KPI quan trọng và có ý nghĩa nhất cho doanh nghiệp. Thì để làm được điều đó thì Flyer đã đưa ra một cái giải pháp gọi là Advanced Privacy Framework, hay còn gọi là APP. APP Framework giới hạn cái dữ liệu phân bổ ở cấp người dùng cho cả nhà quảng cáo và đối tác. Nó tuân thủ theo các nguyên tắc của SK Network, đồng thời duy trì quyền tự do của khách hàng Flyer trong việc đưa ra cái lựa chọn và cấu hình của riêng mình. Mặc định thì cái tính năng này sẽ được mở, lúc đó thì nhà quảng cáo chỉ có thể chia sẻ prospect tổng hợp cho đối tác ở cái cách chiến dịch. Còn khi mà tắt đi thì cái dữ liệu ở cấp người dùng cũng sẽ được hiển thị trong raw data và API, nhưng mà nó sẽ giới hạn hơn, nghĩa là sẽ có một số dữ liệu cấp người dùng được chia sẻ nhưng hoàn toàn không có IDFA nếu như mà người dùng không cấp quyền. Đồng thời cái dữ liệu phân bổ cấp người dùng trong prospect gửi đi cho affiliate hay là cái network cũng hoàn toàn không có IDFA khi người dùng từ chối. Flyer SDK phiên bản 6X trở lên là hoàn toàn phù hợp với tất cả các nguyên tắc và yêu cầu của iOS 14 và bao gồm một số những cái tính năng quan trọng như Tuấn đã kể ở trên, đó là hỗ trợ cho API của iOS 14 và cái khuôn khổ bảo mật, tính minh bạch theo dõi ứng dụng. Nó tích hợp SK Network API và hỗ trợ giải pháp các giải pháp của Flyer đưa ra cho SK Network, cũng như nó đặc biệt là nó hỗ trợ cái API của Apple Search Ads, là một cái mảnh ghép cuối cùng của Apple nhằm phân bổ chính xác những cái cài đặt đến từ cái kênh Apple Search Ads. Và đặc biệt với cái SDK của Flyer thì nó có một cái biến thể gọi là biến thể nghiêm ngặt, đó là nó không thu thập IDFA và các nhà quảng cáo có thể dễ dàng tuân thủ các yêu cầu của Apple đối với các ứng dụng dành cho trẻ em. Thì đối với các ứng dụng này thì mặc dù người dùng có consent, có chấp nhận hay không chấp nhận, thì Apple bắt buộc là không được chia sẻ IDFA vì người dùng dưới tuổi. Và cái biến thể nghiêm ngặt của SDK Flyer có sẵn trên mọi bản cập nhật SDK và bao gồm tất cả các API. Và cái biến thể này từ bản 6.1.1 trở lên và đã có rồi, và nó là một cái giải pháp đầu tiên trong toàn ngành quảng cáo di động. Và vậy thì những cái cải tiến của Flyer dành cho SK Network ngoài cái SDK của mình là gì? Flyer đưa ra một cái bộ giải pháp 360 dành cho SK Network, là một cái bộ giải pháp đo lường toàn diện và tiên tiến nhất trên thị trường, giúp bạn kết nối với phần lớn các đối tác, tích hợp và hỗ trợ SK Network nhằm phân tích, tối ưu hóa, bảo vệ và thậm chí là dự đoán hiệu suất chiến dịch từ iOS 14. Và để biết Flyer đã cải tiến như thế nào thì chúng ta phải cần hiểu cái giải pháp SK Network của Apple hiện nay nó đang giải quyết các vấn đề của nhà quảng cáo ra sao. Có 3 điểm chính mà Tuấn xin nhắc lại. Thứ nhất là phân bổ xác định, hay còn gọi là deterministic, là cái phương thức phân bổ của SK Network là 100% phân bổ xác định. Thứ hai là cái quyền riêng tư của người dùng cuối. SK Network có một số biện pháp để tối đa hóa quyền riêng tư của người dùng cuối, như là cái dữ liệu ở aggregated level, cái postback bị delay và không có timestamp. Thứ ba là SK Network truyền dữ liệu của tất cả người dùng bất kể cái lời nhắc ATT có được chấp thuận hay không. Như vậy thì để giải quyết các vấn đề này, chúng ta phải cần biết là SK Network nó có đủ hay không và nó có những cái hạn chế gì, và cái phương án của Flyer là như thế nào. Thứ nhất, cái hạn chế của Flyer của SK Network đó là không bao gồm tất cả các loại phân bổ. Nó chỉ bao gồm các phân bổ từ app đến app và các phân bổ đến từ click quảng cáo. Vậy thì Flyer đưa ra một cái giải pháp, đó là phân bổ thêm các luồng người dùng từ web sang app và đưa ra cái Advanced Privacy Framework. Thứ hai, đó là phân bổ của SK Network sẽ bị chậm, postback sẽ bị chậm ít nhất là 24 tiếng. Vì vậy mà Flyer có thêm một giải pháp nữa, đó là mô hình phân bổ xác suất, hay còn gọi là probabilistic modeling.
Thứ ba là có rất nhiều rủi ro về gian lận, đặc biệt là cái pushback họ sẽ được gửi về ad network trước, sau đó mới được bắn về cho F-Layer, cho nên có rất nhiều cơ hội để bị nhiễm fraud. Vì vậy mà F-Layer đưa ra một cái giải pháp, đó là Protect SK, để nhằm giảm thiểu gian lận cho dữ liệu của SK Network. Thứ tư đó là giới hạn về KPI và thời gian đo lường. Toàn bộ cái vòng đời của một đo lường được giới hạn trong một spot tag và mất từ 24 đến 48 tiếng. Do đó F-Layer đưa ra cái giải pháp là Predict SK, nhằm giúp nhà quảng cáo phán đoán hành vi của người dùng sau 24 đến 48 tiếng. Cuối cùng là cái dòng dữ liệu bị phân tán, mỗi màn quảng cáo ad network đều nhận được cái prospect của riêng mình. Vì vậy mà FL với tư cách là MB sẽ đóng vai trò là tập trung centralize lại tất cả những cái prospect đó và hỗ trợ mỗi các ad network decode hay là giải mã cái prospect của mình. Thì như vậy nhà quảng cáo cũng như ad network sẽ tiết kiệm được rất nhiều công sức trong cái việc hiểu được prospect và hành vi người dùng. Và đây là bản tóm tắt những cái đổi mới trong cái giải pháp của F-Layer đối với SK Network. SK360 là cái giải pháp được xem là mới nhất của toàn hệ sinh thái để tối đa hóa cái việc đo lường của SK Network, và nó đáp ứng mọi cái nhu cầu từ việc định nghĩa giá trị chuyển đổi đến trực quan hóa dữ liệu và phân tích dự đoán. Thì SK360 giúp nhà quảng cáo khắc phục được những cái hạn chế rất là cố hữu và lập ra những cái chiến lược chính xác để mà hiểu được hành vi của người dùng một cách tối đa. Thì đây là một cái bản demo, một cái screenshot về cái giải pháp SK360. Thì cái bộ sản phẩm SK360 F-Layer đang hỗ trợ nhằm cấu hình cái giá trị chuyển đổi theo đúng cái KPI mà bạn muốn dùng. Thì để sử dụng F-Layer thì có 219. Một đó là bạn có thể sử dụng những cái cách đo lường sẵn có. Thì F-Layer có thể sử dụng một trong 3 chế độ, đó là Revenue Mode, Conversion Mode hoặc là Engagement Mode. Và sau khi đã chọn một trong 3 chế độ này thì nhà quảng cáo có thể chọn những cái in-app event theo những cái KPI mà họ mong muốn đo lường, mà không cần phải code gì thêm ở trong cái phần app của họ. Và các nhà quảng cáo có quyền linh hoạt để chọn cái thông số đo lường, miễn là nó thỏa mãn cái điều kiện là 63 bit của SK Network. Họ sẽ chọn sự kiện nào, KPI nào, và vì vậy mà cái giá trị chuyển đổi nó linh động và họ có thể thay đổi mapping thường xuyên nếu như muốn. Và nếu mà advertiser thậm chí là nhận thấy 3 cái option hiện nay mà F-Layer cho đưa ra nó cũng không đủ để đo lường cái KPI trong trường hợp cụ thể của họ, thì nhà quảng cáo có thể sử dụng một cái phương pháp riêng gọi là custom mapping để tận dụng tối đa cái giá trị chuyển đổi. Và tùy theo cái logic của từng app thì F-Layer có thể thì nhà quảng cáo có thể tự map 63 giá trị chuyển đổi trên một file CSV và upload lên dashboard của F-Layer. Chúng tôi thì F-Layer thì luôn liên tục bổ sung các tính năng mới cho các cấu hình này, và hiện giờ theo Tuấn được biết thì F-Layer đã có một cái UI riêng, một cái interface riêng đang chạy beta dành cho custom mapping để cho phép khách hàng tối ưu hóa cái giá trị chuyển đổi sao cho phù hợp nhất với cái nhu cầu kinh doanh của họ. Và ở đây là danh sách những cái đối tác hiện giờ mà đã hỗ trợ SK Network và đang tích hợp với F-Layer. Và cái danh sách này ngày càng tăng, hiện nay thì bao gồm Facebook, Snapchat và Twitter, là những SAN, những Sales Reporting Network rất là lớn, để đảm bảo rằng các nhà quảng cáo có thể tiếp tục tích hợp liền mạch với những cái đối tác mà họ đã chọn để đo lường các chiến dịch của iOS 14. Ngoài ra, những bạn có thể để ý là những cái đối tác mà được tích hợp với SK Network thì nó sẽ được đánh dấu bằng cái dấu hiệu SK Network trong menu đối tác đã được tích hợp. Thì nhà quảng cáo liên tục được update và chọn cái đối tác mình muốn. Đây là một cái dashboard tham gia, gọi là cái dashboard SK Network của F-Layer, giúp advertiser theo dõi các KPI quan trọng bao gồm như ROI, ARPU và ROAS. Thì F-Layer là MMP đầu tiên phát hành dashboard cho khách hàng dựa trên dữ liệu phân bổ thực tế của họ, và chúng tôi đã cung cấp thông tin chi tiết bao gồm các chỉ số như là impression, click, lượt cài đặt và doanh thu. Và thông tin này được cập nhật real time ngay khi F-Layer nhận được prospect từ ad network. Và một trong những điểm độc đáo của
của F-Layer đối với SK Network là ở khía cạnh xác thực dữ liệu và chống gian lận. Thì cái luồng dữ liệu SK Network như Tuấn nói là đã để lại rất nhiều kẽ hở cho fraud, và công nghệ Protect 360 đột phá cũng là một cái cũng giúp đảm bảo cho cái budget marketing của nhà quảng cáo được sử dụng đúng và thông minh hơn. Thì bạn sẽ có một cái dashboard riêng để theo dõi lượng fraud hàng ngày, và cũng như là theo dõi post attribution fraud là một cái report bổ sung của F-Layer gửi sau khi mà chúng tôi đã có đủ dữ liệu để xác nhận một số hành vi mà chưa được phát hiện trước đó mà bây giờ mới phát hiện là fraud. Và thứ hai là cái sản phẩm Predict SK, thì nhà quảng cáo có thể tận dụng các tín hiệu tương tác sớm trong vòng 24 đến 72 giờ đầu để dự đoán hiệu suất chiến dịch dài hạn hơn, để nhằm khắc phục những cái hạn chế về timer mechanism của hay còn gọi là cái đồng hồ thời gian của SK Network. Và cái mục cuối cùng Tuấn biết ở đây nhiều bạn rất quan tâm đến, đó là cái công tác tiếp thị lại dưới thời iOS 14, và như là một phần của tổng thể giải pháp F-Layer đưa ra thì chúng tôi đã đầu tư rất nhiều để cho cái công tác tiếp thị lại dễ dàng hơn cho nhà quảng cáo, đặc biệt là khi không có IDFA. Thì nhiều bạn có thể ở đây đã biết là F-Layer có một cái sản phẩm gọi là Audience. Vậy thì chúng tôi đã thay đổi và cải tiến cái sản phẩm Audience như thế nào? Đó là F-Layer đã thêm vào một cái lớp hỗ trợ cho iOS 14 liên quan đến minh bạch dữ liệu theo dõi người dùng. Cụ thể hơn là ở cái phần setting trong tài khoản thì nhà quảng cáo có thể tùy chỉnh cái cơ chế cấp quyền theo dõi ATT của Apple đối với từng mẫu thông tin nhận dạng đang thu thập được, đặc biệt là từ những người dùng cấp quyền. Và F-Layer cho phép nhà quảng cáo tận dụng những cái mẫu thông tin này và đảm bảo cho chúng được sử dụng đúng trong khuôn khổ của bảo mật, đặc biệt là bám sát từng cái điều khoản của cơ chế cấp quyền theo dõi ATT. Và nếu như người dùng cho phép thì F-Layer sẽ lấy IDFA, còn nếu không thì F-Layer vẫn thu thập các dữ liệu khác mà advertiser hoàn toàn có quyền tiếp cận, mà đảm bảo không vi phạm chính sách của Apple. Và những dữ liệu này là first party data, và F-Layer sẽ kết nối hành vi người dùng theo các mẫu thông tin nhận dạng có được để nhà quảng cáo chia sẻ cho đối tác. Và cái cách làm việc của nó như thế nào? Sau đây là một cái ví dụ. Nếu như bạn là một cái nhà quảng cáo, chẳng hạn như là một cái shopping app và sở hữu nhiều cái mẫu thông tin khác nhau, thì F-Layer có được các thông tin này như một phần của sự kiện trong app mà con SDK đã ghi nhận được, cũng như cái trạng thái các phép theo dõi của người dùng. Và trên dashboard của sản phẩm Audience thì đối với từng nhóm đối tượng được phân tách theo một cái logic riêng của nhà quảng cáo. Họ có thể tùy chỉnh cái chính sách bảo mật cho từng mẫu thông tin nhận dạng, và cũng như là chỉnh sửa cái quyền chia sẻ thông tin này cho từng đối tác mà nhà quảng cáo đó muốn tích hợp. Sau đó họ sẽ bắn lên cho cái đối tác để chạy tiếp thị lại. Thì IDFA chỉ là một phần của thông tin nhận dạng. Ngoài ra chúng ta có những cái thông tin khác như là IDFV, GAID, OAID, vân vân. Đây là những cái ví dụ các thông tin ghi nhận ngoài IDFA mà F-Layer giúp nhà quảng cáo có thể tận dụng được. Thì ở sản phẩm Audience, F-Layer có thể tiếp tục phân nhóm người dùng chi tiết hơn dựa vào các hành vi trong app, bất kể là thông tin nhận dạng nào đang được sử dụng. Và khi họ kết nối với một đối tác thì cái sản phẩm Audience của F-Layer sẽ sử dụng các mẫu thông tin trong khuôn khổ được cấp phép để sử dụng riêng cho đối tác đó theo các nguyên tắc bảo mật đã được định dạng trước đó. Và trước khi tích hợp với đối tác thì advertiser cũng có thể nhận định được chính xác kích thước của nhóm đối tượng mà mình đang phân nhóm so với tổng thể cơ sở người dùng của họ đang nắm, nhằm đánh giá cái hiệu quả được chính xác hơn. Và cuối cùng thì F-Layer hy vọng được đồng hành cùng tất cả các bạn trong thời đại iOS 14.5. Và nếu mà có câu hỏi gì thêm thì các bạn có thể vào các link ở dưới đây để tìm hiểu thêm thông tin. Xin cảm ơn ạ. Dạ vâng, rất là cảm ơn anh Tuấn, vì phần giới thiệu của anh và cái tính năng của F-Layer. Và theo như là Trí biết thì là F-Layer hiện tại đang là đơn vị đầu tiên đã hoàn thiện các giải pháp dành cho iOS 14.5, và hy vọng rằng là nếu mà các bạn có bất kỳ sự quan tâm hay là câu hỏi gì cho anh Tuấn thì các bạn cứ mạnh dạn để lại ở phần chat hoặc là phần đặt câu hỏi. Chúng tôi sẽ cố gắng là trả lời hết tất cả câu hỏi ở phần Q&A. Sau khi phần trình bày của anh Tuấn thì chúng ta sẽ đến với một cái câu hỏi trắc nghiệm tiếp theo. Thì mình xin nhắc lại là sẽ có rất nhiều phần quà rất là có giá trị dưới 1 tỷ đồng để dành cho các bạn để
Dành cho các bạn có những câu trả lời đúng và chính xác nhất thì cái cú pháp mình có để ở phần comment là đáp án và địa chỉ email của các bạn. Đồng thời là các bạn có bất kỳ câu hỏi nào cũng có thể để lại ở phần comment nhé. Anh Tuấn cho em xin màn hình với anh ạ. Anh Tuấn ơi. Anh hả? Dạ, anh cho em xin màn hình với. Sorry em. Dạ. Rồi, mọi người sẵn sàng đến câu hỏi thứ hai nhé. Rồi, câu hỏi của chúng ta là danh mục ứng dụng nào có tỷ lệ người dùng di động cao nhất trong những danh mục dưới đây? Đầu tiên là social networking, thứ hai là entertainment và video, thứ ba là ứng dụng về chat và cuối cùng là ứng dụng về shopping. Mọi người sẽ có 30 giây để trả lời câu này nhé. Không biết là các anh nghĩ ứng dụng nào là ứng dụng có người dùng nhiều nhất anh ạ? Mình thấy thì chắc phương án B, entertainment and video. Mình chọn phương án C. Okay. Mình còn 20 giây nhé. Trong thời gian này chắc là em hỏi phỏng vấn một vài cái câu hỏi nhỏ nhỏ dành cho các anh này. Không biết là đối với anh Tuấn thì anh Tuấn Flare thì anh có thể cho em biết là cái game mobile nào mà anh thích nhất từ trước đến nay không? Game mobile bạn thích nhất hả? Dạ vâng. Game anh thì anh thích phần lớn là các game dễ chơi, chắc là phù hợp với hyper casual nhiều hơn. Mình có thể một cái tựa game nào mà mình chơi gần đây không ạ? Game nào ta? Hơi khó. Dạ vâng. Mình không nhớ. Ok. Câu hỏi dành cho anh Tuấn từ Social Beta là anh có thể kể tên 3 cái ứng dụng mà anh thấy là cần thiết nhất trong cái công việc hàng ngày của mình được không ạ? Ứng dụng mà cần thiết nhất đó hả? Dạ vâng. Thế là ứng dụng chat thôi. Dạ vâng. Anh thì Zalo, Dạ. thì WeChat, Dạ. lại TikTok. Dạ, ok. Dạ đúng là entertainment video. Rồi mình nghĩ là thời gian để trả lời câu hỏi của chúng ta cũng đã hết rồi. Thì đáp án của chúng ta là đáp án C, chat, ứng dụng về chat và trao đổi. Chúc mừng anh Tuấn nhé, là anh đã có đáp lựa chọn chính xác. Thì sau khi mà phần câu hỏi xong thì chúng ta sẽ đi đến phần thảo luận. Thì nội dung thảo luận chúng ta sẽ xoay quanh vấn đề là làm cách nào để tiếp tục tăng trưởng cho các ứng dụng dành cho thiết bị di động. Thì câu hỏi mà để thảo luận đầu tiên á, thì em xin phép dành cho anh Tuấn từ Appslayer. Đó là các chiến lược của khách hàng của anh khi mà làm việc với anh đã thay đổi như thế nào khi mà có đại dịch xảy ra, và các bản cập nhật về quyền riêng tư của Apple. Xin mời anh. Trước hết á, thì chúng ta phải nhìn nhận là khi có các bản cập nhật về riêng tư của Apple là nó đã tạo ra rất là nhiều cái biến động. Thì cái chiến lược của khách hàng là phải, đặc biệt là những khách hàng khi làm việc với FPL, là phải liên tục thay đổi, và đặc biệt là phải update cái SDK của mình, cũng như là xác định lại những cái ad network nào đang support SKN network. Thì cũng như là họ luôn chủ động tích hợp thêm những cái sản phẩm phụ trợ để ngoài cái việc mà phải phụ thuộc vào SKN network, thì họ cũng có thêm những cái cơ sở dữ liệu chính xác hơn, ví dụ như là phân bổ xác suất để nhằm có được cái dữ liệu phân bổ người dùng một cách thông minh và hoàn chỉnh hơn. Tại vì như Tuấn có chia sẻ phần trên thì SKN network nó rất là hạn chế, và đặc biệt là cái khoảng thời gian đầu, đặc biệt khoảng ngày 26 tháng 4 trong 2 tuần thì có rất là nhiều biến động về cost cũng như về traffic, nhưng mà sau đó thì mọi người cũng có vẻ như là quen với lại cái biến đổi này, và nói chung thì bây giờ cũng đã bắt đầu thấy ổn định, và nhiều nhà quảng cáo thì họ cũng active hơn trong cái cách tiếp cận, và họ luôn hỏi Flair là có thêm những cái sản phẩm nào khác không, để làm cho cái trải nghiệm của họ khi mà thu thập dữ liệu nó được dễ dàng. Thì Flair cũng luôn lắng nghe và luôn đưa ra những cái bản beta cho khách hàng của mình. Dạ vâng, em xin cảm ơn. Câu hỏi tiếp theo thì xin dành cho anh Tuấn từ Social Beta.
thì cái đại dịch nó đã ảnh hưởng như thế nào đến cái tầm nhìn sứ mệnh chiến lược của Social Beta trong trong thời gian vừa qua và thời gian còn lại của năm 2021 ạ? Nói về đại dịch thì chắc mọi người cũng đồng ý với mình là thực ra đại dịch đã tạo ra nhiều cơ hội cho các ứng dụng di động. Mọi người có nhiều thời gian dành cho bản thân hơn, ví dụ như làm việc ở nhà, nghỉ làm thì thời gian sử dụng ứng dụng di động nhiều hơn, dẫn đến là doanh thu các ứng dụng di động bùng nổ. Các nhà phát hành đều chứng kiến tăng trưởng tốt trong năm 2020, nhưng hiện tại thì đại dịch đã trải qua được khoảng hơn 1 năm, chính xác là 1 năm rưỡi, thì mọi người cũng không thể mà cứ ở nhà tiêu tiền cái ứng dụng di động suốt. Và khi mọi người sử dụng nhiều ứng dụng di động như vậy thì các yêu cầu về mặt chất lượng của các ứng dụng di động, hoặc là các yêu cầu về mặt độ sáng tạo trong các chiến dịch quảng cáo nó sẽ cao hơn, càng ngày càng cao hơn, dẫn đến mức độ như mình chia sẻ trong bài phân tích là tính cạnh tranh của thị trường ngày càng lớn hơn. Vì vậy sứ mệnh của công ty thì thực ra Social Beta luôn luôn là hỗ trợ khách hàng update những dữ liệu di động một cách phong phú từ nhiều góc nhìn, và giúp cho các nhà phát hành, các đơn vị studio có thể kiểm soát được về mặt chi phí chạy quảng cáo chạy như thế nào là tốt nhất, và giới hạn các chi phí để thiết kế những cái mẫu quảng cáo hơn, làm tăng độ hiệu quả trong chiến dịch quảng cáo của mình. Dạ vâng, xin cảm ơn anh. Hiện tại là vậy thôi. Xin cảm ơn anh. Về câu hỏi cuối cùng thì với những điều đã xảy ra thì chúng ta mong chờ điều gì nhất trong ngành quảng cáo di động trong năm 2021? Thì chắc là em sẽ chia sẻ ý của em trước. Thì hiện tại là em nhận thấy rằng là cái việc thay đổi về đại dịch, cũng như là đúng là như anh Tuấn của Social Beta có chia sẻ, là nó sẽ giúp cho cái ngành của chúng ta phát triển nhanh hơn những ngành khác. Đó là một cái may mắn của chúng ta trong ngành. Thứ hai nữa là về thay đổi về iOS 14.5 thì nó sẽ giúp cho chúng ta vượt qua được một cái tâm lý rằng là sẽ phải tìm nhiều phương án khác khi mà tiến hành những chiến dịch quảng cáo và khi phát triển ứng dụng của mình, chứ không chỉ tập trung vào một chỉ số hay một yếu tố. Chúng ta lệ thuộc vào IDFA một thời gian dài, và khi có thay đổi về IDFA thì chúng ta lại có một cái khoảng thời gian hơi bị lao đao. Thì vậy thì chúng ta biết rằng là chúng ta đang làm việc trong một cái ngành, một cái thị trường mà nó thay đổi liên tục, và mọi thay đổi đó đều có thể được xảy ra bởi những ông lớn. Thì công việc chúng ta sẽ phải chuẩn bị trước những cái nền tảng về kỹ thuật, về tracking, về xây dựng một sản phẩm rất là tốt, để mọi thay đổi nào chúng ta đều có thể thích ứng được với nó. Thì đó là cái mà nền tảng vững chắc để có thể là mình có nhiều yếu tố để vượt qua mỗi khi cái sự thay đổi nó xảy ra. Thì cái phần chia sẻ như vậy thì rất là gọi là deep và insightful dành cho tất cả các bạn, và hy vọng các bạn sẽ có nhiều cái góc nhìn hơn về những chia sẻ của các diễn giả. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến phần Q&A. Thì hiện tại là chúng ta cũng đang có rất là nhiều câu hỏi dành cho các bạn và các anh diễn giả. Thì câu hỏi đầu tiên là phương pháp tăng hiệu quả với marketing online bởi mobile app. Thì em xin phép trả lời câu hỏi này, tức là để tăng được cái hiệu quả với marketing online thì chúng ta cần phải tập trung vào những yếu tố sau. Thứ nhất là chúng ta đang ở giai đoạn nào của chiến dịch marketing, ứng dụng chúng ta mới ra mắt, hay là chúng ta đang giai đoạn là tăng người dùng, hay chúng ta đang giai đoạn tối ưu hóa được cái revenue của ứng dụng đó. Thì tùy theo cái giai đoạn mà chúng ta đã xác định được, chúng ta sẽ có những KPI và chỉ tiêu nhất định. Tiếp theo nữa là xác định được rõ ràng từng KPI trong chỉ tiêu đó. Ví dụ chúng ta mới ra mắt và tăng người dùng thì cái KPI chủ yếu là CPI, hoặc là khi mà ở giai đoạn tiếp theo về phát triển người dùng thì KPI của chúng ta sẽ là ROI. Vậy thì để mà có một chiến dịch marketing hiệu quả thì việc thu thập data một cách chính xác, đầy đủ và càng nhiều data thì chúng ta lại càng có nhiều dữ liệu cơ sở để tiến hành chiến dịch hiệu quả hơn. Khi mà đã có đủ data rồi thì chúng ta lại phải phân tích nó một cách chính xác. Chúng ta phải chia nhóm người dùng ra một cách hiệu quả, ai là cái người đưa lại cái revenue chính cho chúng ta, để chúng ta có thể tập trung vào để tiếp cận và quảng bá nhiều hơn cho cái nhóm người dùng đó. Thì đó là một vài cái biện pháp để chúng ta có thể xây dựng một chiến dịch mobile marketing hiệu quả cho mobile app. Câu hỏi thứ hai thì sẽ dành cho anh Tuấn từ Social Beta là mình có thể kết hợp được những dữ liệu nào để phân tích rằng là
đưa ra dự đoán là user chuẩn bị xóa ứng dụng hay không? Ra về mặt user chuẩn bị xóa ứng dụng thì theo mình hiểu thì nó liên quan nhiều đến cái chỉ số của app, như là thời gian sử dụng app, những cái tương tác, những cái nhận xét về app như thế nào. Còn về thế mạnh của social beta là việc chạy quảng cáo, những cái mẫu quảng cáo, thì mình cho rằng cũng có thể dự đoán bởi cái việc là những mẫu quảng cáo cho các ứng dụng đó thì không thu hút được những cái lượt chia sẻ, lượt bình luận, nghĩa là độ hot của những cái mẫu quảng cáo đó đi xuống. Thứ hai đó là mức độ hiển thị nó đi xuống, nghĩa là performance của những cái mẫu quảng cáo đó không được tốt, thì cũng là một cái somehow đó là một cái dấu hiệu để mình coi lại, có thể là cái người dùng sẽ chuẩn bị chia tay cái app của mình. Dạ vâng, em cảm ơn anh. Một câu hỏi dành cho anh Tuấn từ Outplayer là làm sao để mình có thể là boost sale thông qua ứng dụng dành cho chuỗi cửa hàng thực phẩm tươi sống, hình thức mà các bạn đang làm là franchise? Thực tế thì Tuấn có một số những cái chia sẻ như sau. Thứ nhất đó là cái cơ sở dữ liệu. Thì cái cơ sở dữ liệu là cái yếu tố cơ bản để chạy quảng cáo trên ứng dụng, và bạn phải có cái dữ liệu người dùng để có thể phân khúc và nắm bắt chính xác được cái hành vi của người dùng khi tương tác với app. Thứ hai là phải make sure là cái trải nghiệm của người dùng nó được cá nhân hóa, và đặc biệt là bạn có thể tìm hiểu là người dùng của mình là thích mua một cái sản phẩm gì ở một cái địa phương cụ thể nào đó. Và thứ ba là phải chọn đúng thời điểm, đặc biệt là đối với cái ngành mua sắm thì trước và sau giờ làm việc là cái khoảng thời gian tốt để mà đẩy những cái push message dẫn dụ người dùng. Thứ tư là tạo quan hệ với người dùng bằng cách tích điểm hoặc trả thưởng ở trong app, và ngoài ra cũng có thể giữ chân người dùng bằng các game trong app. Thứ năm là khuyến khích người dùng mua những cái đơn hàng đầu tiên. Đặc biệt đối với app mua sắm thì đơn hàng đầu tiên là một cái cột mốc quan trọng và mở cửa cho cái người dùng cho suốt chặng đường sau này, và giúp cho họ trung thành hơn với app. Và ngoài ra thì các nhà quảng cáo cũng cần phải liên tục cải tiến cái giao diện và tích hợp các tính năng như là 3D Touch của iPhone để người dùng cảm thấy phấn khích hơn khi mà tương tác. Và đặc biệt là các bạn cũng có thể sử dụng thêm MMB để là lựa chọn tốt nhất để có cái nhìn toàn diện khi mà người dùng di chuyển từ các platform này sang platform khác, hoặc là tương tác với nhiều ad network khác nhau. Và tiếp thì lại cũng là một trong những cái chìa khóa quan trọng. Và ngoài ra thì chúng ta cũng nên tập trung vào một phần trăm người dùng. Nhiều advertiser thì quen với cái nguyên tắc là 80-20, nhưng đối với mobile web nhưng đối với di động hiện nay thì nguyên tắc nó đã đổi thành 95-5 hay thậm chí là 99-1. 1% người dùng sẽ đem lại phần lớn doanh thu cho doanh nghiệp. Đó là những cái tip mà Tuấn xin được chia sẻ. Xin cảm ơn. Dạ vâng, xin cảm ơn anh Tuấn ạ. Câu hỏi tiếp theo dành cho anh Tuấn từ Social Beta, tức là các bạn hỏi rằng những vấn đề mà advertiser thường gặp khi mà làm mobile advertising là gì? Cái khía cạnh của social beta khi chạy quảng cáo, khi chạy những chiến dịch quảng cáo, những cái mẫu quảng cáo creative thì cái vấn đề họ gặp phải thứ nhất là về chi phí quảng cáo. Do hiện tại có quá nhiều ứng dụng họ chạy quảng cáo nên là chi phí quảng cáo trên các nền tảng khá là cao. Nếu các bạn không thể có một cái budget đủ tốt, hoặc là chạy quảng cáo đúng thời điểm, thì đó là một gánh nặng. Đó là vấn đề thứ nhất gặp phải. Thứ hai, như mình chia sẻ, nội dung quảng cáo rất quan trọng, nhưng mà nội dung đó không phải là tự nhiên mà lúc nào cũng có thể nghĩ ra. Khi mà thiết kế nội dung, cái team mà thiết kế ấn phẩm hoặc là team về ý tưởng, khi mà họ không có ý tưởng thì phải làm như thế nào? Đấy là một cái khó khăn gặp phải. Làm thế nào khi mà có ý tưởng nhưng mà có biết là cái ý tưởng đó có phù hợp không, có performance của nó sẽ tốt hay là không tốt, thì lấy cái gì để so sánh, cái tool nào để tham khảo, thì đó cũng là một vấn đề. Cuối cùng là thực ra mobile marketing thì không chỉ là chạy ở một thị trường nội địa, mà có thể chạy ở rất nhiều quốc gia khác. Thị trường mục tiêu mình có rất nhiều quốc gia khác như Đông Nam Á, những quốc gia khác ở châu Âu, châu Mỹ. Thì làm sao để nội địa hóa, làm sao để những mẫu quảng cáo của mình đáp ứng được cái thị hiếu của khách hàng mục tiêu, đó cũng là một vấn đề. Thì ba vấn đề cơ bản là như vậy. Dạ vâng, xin cảm ơn anh. Thì có một câu hỏi là mình muốn hỏi là với những cái ứng dụng mà trả phí thì không có quảng cáo, tức là ứng dụng này là thường là sẽ là trả phí để không xuất hiện quảng cáo, thì người dùng sẵn sàng trả phí để không xem quảng cáo, thì người dùng đó sẽ là không thích quảng cáo rồi.
Vậy thì khả năng tiếp cận người dùng chất lượng của mobile ads sẽ là thế nào? Chắc là mình sẽ trả lời câu hỏi này bằng cách là, tức là đối với những người dùng mà khi mà họ sử dụng những ứng dụng mà đã trả phí để không xem quảng cáo, thì bản thân những người dùng đó họ là người dùng có tiềm năng để các bạn có thể thu nguồn lợi từ họ bằng những hành vi mua sắm trong ứng dụng, những cái event hay là những cái vật phẩm. Bản thân đối với những người dùng đó thì chúng ta sẽ không thu được cái nguồn lợi từ mobile ads, thì chúng ta sẽ tập trung thu lợi từ những người dùng đó bằng việc tập trung tối ưu hóa những cái sự kiện trong ứng dụng. Câu hỏi thứ hai mà dành cho Aki là mobile ads của Aki có thể target sâu đến mức nào? Thì hiện tại tại Aki chúng mình sử dụng 3 yếu tố chính. Thứ nhất là về phân tích dữ liệu và mô hình máy học. Thứ hai nữa là về yếu tố sáng tạo quảng cáo, và thứ ba nữa là về dữ liệu. Thì tụi mình xây dựng chiến dịch target thẳng đến user, tức là tụi mình sẽ xây dựng chân dung người dùng mục tiêu là những người dùng về tuổi, về sở thích, về hành vi của họ trong ứng dụng dựa vào những lịch sử trước đây, để tụi mình có thể là target nhắm thẳng đến những người user đó, chứ không có chạy lan man là chạy một cách là mass. Điều này thì nó sẽ giúp cho chúng ta có thể là đánh sâu, đánh rộng và đánh cụ thể đến từng user để tối đa được cái hiệu suất của ngân sách của chúng ta có thể đã trải ra. Câu hỏi tiếp theo dành cho anh Tuấn từ Asper là xin chào, mình có câu hỏi dành cho khách mời đến từ Asper. Mình xin hỏi là remarketing với cách tiếp cận tập trung vào quyền riêng tư là như thế nào? Và anh Tuấn thì có thể thị phạm hoặc là trình bày vấn đề này trong buổi webinar về Asper được hay không? Xin cảm ơn. Trước hết là policy của Webflyer là bên Tuấn không thể share dashboard cho public, cho nên bạn có thể liên hệ riêng với lại Tuấn để mà tìm hiểu thêm. Ngoài ra Tuấn có thể nói qua, ngoài cái chỉ số quan trọng nhất mà hiện giờ các nhà quảng cáo đang tập trung cho công tác tiếp thị lại là IDFA, thì ngoài cái IDFA thì Webflyer còn hỗ trợ nhà quảng cáo thu thập những cái thông tin khác như là CUID, hay là còn gọi là Customer ID, email, IDFV, hay là số điện thoại, hay là OAID, đặc biệt cho những cái thị trường ở Trung Quốc. Thì ngoài ra Webflyer còn thêm một cái lớp nữa gọi là cái lớp bảo mật, là người dùng có là advertiser bằng quyền quyết định là muốn chia sẻ thông tin nào và thông tin nào thì sẽ comply hay là sẽ tuân thủ theo các quy định chặt chẽ của SK Network khi mà làm việc với đối tác, thì nó sẽ an toàn hơn cho advertiser. Dạ vâng, chắc là mình sẽ đến với câu hỏi cuối cùng, tại vì thời gian của chúng ta cũng đã gần hết rồi. Thì câu hỏi cuối cùng lại dành cho anh Tuấn Asper là anh có thể giải thích thêm về các xu hướng quảng cáo sắp tới mà không thông qua việc thu thập dữ liệu, nó hoạt động như thế nào và tầm quan trọng trong thời gian tới khi mà các vấn đề về bảo mật dữ liệu ngày càng trở nên nhạy cảm hơn. Trước mắt thì chúng ta cũng phải chấp nhận một cái thực tế mới, đó là dữ liệu người dùng IDFA nó sẽ không có nữa, và nó sẽ không có trên iOS, mà Webflyer nhận thấy những cái động thái tương tự từ Google Android, và dự kiến là cuối năm nay hoặc là đầu năm sau thì họ sẽ bắt đầu tiến hành. Và giống như Webflyer đã chia sẻ thì để đối mặt với cái xu hướng này thì các nhà quảng cáo cần phải chủ động hơn trong cái cách tiếp cận dữ liệu của mình, và Tuấn khuyên là nên sử dụng MMP như Webflyer để có được một cái nhìn tổng hợp, và không cần phải tốn quá nhiều nỗ lực là công sức để mà phải code thêm hay là phải decode cái giá trị chuyển đổi ở trên SK Network. Dạ vâng, em xin cảm ơn anh Tuấn ạ. Hiện tại thì chắc là chúng ta đã trả lời câu hỏi cuối cùng rồi, thì mình xin phép là để lại thông tin của tất cả các diễn giả của ngày hôm nay ở trên màn hình, để cho các anh chị hay các bạn nào chưa có cơ hội đặt câu hỏi hoặc là chưa có được giải đáp câu hỏi của mình thì có thể là gọi trực tiếp câu hỏi đến những địa chỉ email ở trên màn hình. Chúng tôi sẽ cố gắng là sẽ trả lời hết tất cả các quan tâm và thắc mắc của mọi người. Xin rất là cảm ơn hai anh Tuấn từ Social Beta và từ Asper đã dành thời gian để chia sẻ những cái thông tin rất là quý báu và rất là hữu ích cho các anh chị đang tiến hành về thị trường mobile
marketing ở Việt Nam, và xin rất là mong là sẽ có được dịp đồng hành cùng các anh trong những cái dự án sắp tới. Xin cảm ơn anh và xin chào tất cả mọi người. Chào. Cảm ơn bạn ơi. Cảm ơn.